Đại dịch Covid-19 ảnh hưởng lớn đến toàn bộ đời sống xã hội và nền kinh tế. Ảnh hưởng của đại dịch không chỉ dừng lại ở tác động trực tiếp đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, mà còn gây ra những tiêu cực xã hội như mất việc làm, giảm thu nhập. Nhiều doanh nghiệp đang đứng trước nguy cơ bị tạm dừng hoạt động hoặc phá sản. Theo khảo sát mới nhất của Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến Phục vụ Cộng đồng CSIP, có tới 77% doanh nghiệp xã hội cho rằng dịch Covid-19 ảnh hưởng nghiêm trọng hoặc vô cùng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất kinh doanh. Trong đó, 10% cho rằng đang đứng trước nguy cơ phá sản, đóng cửa. Bên cạnh đó, có 23% doanh nghiệp được hỏi đánh giá là dịch ảnh hưởng ít hoặc ở hiện tại, doanh nghiệp vẫn có thể ứng phó được. Nhưng phần lớn đây là các doanh nghiệp đang kinh doanh các mặt hàng thực phẩm thiết yếu không bị sụt giảm về nhu cầu, hoặc các đơn vị sản xuất nông sản chưa đến mùa thu hoạch nên chưa bị áp lực về bán hàng trước mắt. Trước bối cảnh đó, Chính phủ đã thực hiện nhiều giải pháp hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp và người dân trong bối cảnh dịch Covid-19. Xin chào các bạn, tôi là luật sư Lê Dung, Giám đốc công ty luật Xích Lo. Và các bạn vừa được nhìn thấy những ảnh hưởng do đại dịch Covid-19 gây ra và trực tiếp tác động lên cuộc sống xã hội. Các bạn thân mến, thời gian qua dịch Covid-19 đã ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế nói chung và hoạt động sản xuất kinh doanh của cộng đồng doanh nghiệp nói riêng. Trước bối cảnh đó, Chính phủ đã có nhiều chính sách ưu đãi để có thể vực dậy được các doanh nghiệp qua đại dịch. Trong video này, tôi sẽ cung cấp cho các bạn các thông tin về những ưu đãi đối với doanh nghiệp trong thời điểm đại dịch Covid-19. Về thực hiện chính sách tài chính, thứ nhất, Bộ Tài chính đã thực hiện nhiều giải pháp hỗ trợ như gia hạn thuế, miễn giảm nhiều khoản phí, lệ phí, cũng như nhiều giải pháp để cân đối ngân sách nhà nước. Cụ thể, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 41/2020 NDCP về việc gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Theo đó, thực hiện gia hạn thời hạn nộp thuế là 5 tháng đối với thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp của các doanh nghiệp, tổ chức sản xuất, kinh doanh. Gia hạn 5 tháng đối với thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân đối với các hộ kinh doanh. Gia hạn 5 tháng đối với tiền thuê đất của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân. Ước tính, khi triển khai nghị định này, có khoảng 740.000 doanh nghiệp, chiếm đến 98% số doanh nghiệp đang hoạt động sẽ được hưởng lợi từ chính sách. Theo các chuyên gia kinh tế, Nghị định số 41/2020 NDCP được ban hành kịp thời là giải pháp quan trọng, thiết thực giúp doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân vượt qua được khó khăn của đại dịch Covid-19. Thứ hai, Bộ Tài chính cũng đã trình Chính phủ và giải quyết theo thẩm quyền miễn thuế nhập khẩu đối với mặt hàng thiết bị y tế phục vụ cho chống dịch. Trình Chính phủ sửa đổi Nghị định số 122/2016 NDCP, được bổ sung bởi Nghị định 57/2020 NDCP và Nghị định số 125/2017 NDCP, Nghị định số 134/2016 NDCP về thuế xuất nhập khẩu để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực da giày, dệt may, chế biến nông lâm thủy sản, cơ khí, nông nghiệp, công nghiệp, phụ trợ và các công nghiệp ô tô. Thứ ba, phối hợp với các ngành để rà soát cắt giảm, miễn giảm nhiều loại phí, lệ phí. Cụ thể, miễn lệ phí môn bài đối với hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp và doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân thành lập mới trong năm đầu, giảm 70% mức thu lệ phí đăng ký doanh nghiệp, giảm 67% mức phí công bố thông tin doanh nghiệp, giảm 50-70% phí thẩm định cấp sửa đổi, bổ sung giấy phép hoạt động bưu chính. Tổng số phí lệ phí cắt giảm mà doanh nghiệp và người dân được hưởng lợi là khoảng 500 tỷ đồng. Thứ tư, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 14/2020 TT-BTC ngày 18 tháng 3 năm 2020, điều chỉnh giảm giá và miễn hoàn toàn không thu đối với 15 loại dịch vụ chứng khoán. Thông tư số 33/2020 TT-BTC ngày 5 tháng 5 năm 2020 quy định mức thu, nộp lệ phí cấp giấy phép thành lập và hoạt động của ngân hàng, tổ chức tín dụng phi ngân hàng, trong đó điều chỉnh giảm 50% mức thu, nộp lệ phí cấp giấy phép thành lập và hoạt động của ngân hàng, tổ chức tín dụng phi ngân hàng. Thông tư số 34 TT-BTC ngày 5 tháng 5 năm 2020 về mức thu, nộp phí, lệ phí trong lĩnh vực xây dựng. Trong đó, một số phí trong lĩnh vực này đều được giảm 50% so với quy định hiện hành. Thông tư số 35 TT-BTC ngày 5 tháng 5 năm 2020 về mức thu, nộp phí thẩm định, cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế, giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành nội địa, phí thẩm định cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch, trong đó điều chỉnh giảm tới 50% mức một số loại phí so với quy định hiện hành. Về phía chính sách tiền tệ, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng cơ cấu lại thời gian trả nợ, miễn giảm các khoản lãi vay.
Đối với những khoản vay cũ, Ngân hàng Nhà nước đã kêu gọi các tổ chức tín dụng thực hiện giảm lãi suất đối với các khoản dư nợ cũ và nhận được sự đồng tình của các tổ chức này. Bên cạnh đó, các ngân hàng cũng thực hiện giảm phí thanh toán, sẵn sàng nguồn vốn cho các doanh nghiệp có nhu cầu vay mới nhằm thúc đẩy hoạt động kinh tế trở lại. Có thể thấy, chủ trương hỗ trợ doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 là một trong những chính sách kịp thời, có ý nghĩa nhân văn đối với người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch. Và trên đây là một vài tổng hợp về chính sách ưu đãi đối với doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi đại dịch. Nếu các bạn có bất cứ thắc mắc gì, có thể nhấn vào đường link phía bên dưới để có thể được đội ngũ chuyên gia của công ty luật Xích Lo tư vấn và giải đáp tận tình. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào tạm biệt.